Morning, everyone. I speak in both Vietnamese and English. Okay, English for you and Vietnamese for some of you, but Vietnamese mostly for our kitchen staff because they're cooking, they're preparing lunch for us. All right. Welcome to our Chan class. Hoan nghênh quý vị tới tham dự cái lớp thiền của chùa Lương Sơn Tự. When you learn meditation, meditation is nothing new. It's nothing revolutionary. It's nothing new about the meditation techniques at all. Cái thiền đó thì ra không có gì mà mới hết. I recently saw on the internet seems like Japanese Zen center in Southern California. The website is ZMC, Z is in zero or Zen, M is in Mary, C is in Charlie.org. And they have a teacher there who's been teaching meditation Zen for the last 35 years. Thầy mới lên một cái mạng coi một cái trung tâm thiền Zen ở dưới Nam Cali này. Ông thầy này là một người thầy đã dạy thiền 35 năm, rất là nổi tiếng. And so he's very proud of his lineage, with a white plum lineage, apparently either I think probably Japanese Zen. Cái tông của họ là tông white plum. White plum is Vietnamese. White plum is what? Hoa mai trắng hả? Yeah. Yeah. The white plum. So they are a 200-year-old lineage. Cái dòng white plum này là mai trắng này hình như là họ 200 năm, truyền thống 200 năm. That's why I figure that's probably Japanese or Korean or something like that. Thầy nghĩ và thầy mới đoán chắc là tên là tên Nhật, chắc là hoặc Nhật, Zen hoặc là Đại Hàn. And they're proud of it. Is that we follow the teachings of 200 years now. It turns out, by the way, that all the teachers are teaching something that their teachers transmitted to them. Cái thiền là những cái vị thiền sư là dạy cái phương pháp mà thầy của họ đã truyền lại cho họ. It's very rarely do you find a Zen or Chan teacher who can supersede, who is better than their own teachers. Thường trong thiền tông cái vị hiếm có mà gặp một cái vị thiền sư mà giỏi hơn sư phụ của mình. It's very rare, extremely rare. Okay. And so people are very proud of it. But our lineage, you need to know that when you go to a meditation class, it's important for you to figure out, to try to understand the lineage of the meditation techniques that's being taught to you. Thành quý vị vào cái lớp thiền đó, thì khuyên quý vị nên tìm hiểu cái truyền thống, cái tông phái của cái phương pháp thiền mà quý vị đang học. Okay? Because contrary to Japanese Zen, who actually originated, or they learned from the Chinese, cái thiền tông phái phái Nhật á, họ học từ người Hoa. Okay? The Zen masters, Zen monks came to China in order to learn about meditation, more advanced meditation techniques, and have a lot of their questions about Buddhism answered by the Chinese Chan masters. Cái thời xưa đó, các vị thiền sư Nhật đó, họ qua bên Trung Hoa đó, học cái thiền tông bên Trung Hoa. Học cái phương pháp thiền cũng giống như học để họ có thể giải đáp những cái thắc mắc về Phật Pháp mà bên Nhật, mấy thầy sư phụ Nhật của họ không trả lời được. Họ phải qua bên Tàu
học để mà hiểu, tìm những cái câu trả lời đó. Học xong, so it turns out from what I read from the biographies of some very famous and founders of the Zen in Japan, they came to China and learned from the Chinese for 3 years or so. Các vị thiền sư Nhật Zen qua bên Trung Hoa học, bên các thiền sư người Trung Hoa khoảng 3 năm mới đem cái thiền của Trung Hoa về Nhật, gọi nó là Zen. And brought it back and called it Zen because Zen is basically a Japanese word for chant. Okay, so and that's why the Zen tradition is a little bit shorter than the chant tradition in China. Bởi vậy cái truyền thống người Zen đó ngắn hơn là cái truyền thống thiền tông bên Trung Hoa. And it turns out so the chant tradition we teaching you here, với thiền tông mà chúng ta phương pháp dạy thiền mà chúng ta truyền lại, tu lại ở chùa này đó, chúng tôi truyền lại cái việc chùa này đó, originated about the Zen came to China around 6th or 7th century by Venerable Bodhidharma, an Indian monk. Cái thiền tông của người Trung Hoa đó là được đem từ Ấn Độ qua Trung Hoa lúc khoảng thế kỷ thứ 6, thứ 7. Okay, khoảng thế kỷ thứ 7. So by ngài Bodhidharma. And Bodhidharma is one of the most the best chant teachers in the tradition of chant. Thì cái ngài Bodhidharma là một cái tổ sư mà công phu gọi là công phu cao nhất, một người tổ sư mà công phu cao nhất bên cái thiền tông người Trung Hoa. And so he transmitted the teaching to the Chinese monks. Ngài truyền cái phương pháp thường thiền cho những cái vị tổ sư người Trung Hoa. And so our lineage, the chant lineage we learn from is from that direct lineage of chant masters originating from the Buddha itself and from Bodhidharma himself. Thành cái thiền tông của chúng ta đang tu ở chùa này đó là theo cái truyền thống của từ cái dòng chánh pháp của ngài Thích Ca Mâu Ni truyền tới ngài Bodhidharma, truyền tới ngài Tiên Hóa. It transmitted to my late Chinese master, Venerable Shen Hoa. Thì cái dòng này đó được truyền từ Đức Phật, đích thân từ Đức Phật truyền cho sơ tổ. So this lineage here originated all the way back to the first patriarch from Shakyamuni Buddha, designated by Shakyamuni Buddha. Cái thiền tông này được có thể được xuất gốc từ cái sơ tổ ngài Ma Ha Ca Diếp, là người sơ tổ đầu tiên mà Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã phong làm tổ sư. Okay. Tổ sư truyền từ tổ sư. So each patriarch, from the first patriarch who transmitted the Dharma, the techniques to the second patriarch, thành cái vị sơ tổ truyền cho nhị tổ, rồi truyền tới. And turns out my late Chinese master is the last known patriarch of that lineage. Thì ngài Tiên Hóa là cái vị tổ sư mà cuối cùng mà biết được của cái dòng chánh pháp đó. He designated second patriarch already. Trước khi ngài ra đi đó, ngài truyền cho cái vị nhị tổ ở xứ này. I'm not at liberty to reveal who that person is because he still chose to remain anonymous. Thầy không có dám tiết lộ cái tông tích của cái vị nhị tổ này, tại vì ngài vẫn chọn là chưa muốn lộ tông tích, thành thầy không có tiện lộ ra được. Okay, but so I assure you, this lineage here we have patriarch from patriarch has been transmitted. The teaching is being transmitted. The techniques, the knowledge is being transmitted straight from the Buddha himself. Thành ra cái sự hiểu biết về thiền tông cũng như về Phật pháp đó, nó được truyền thẳng
theo cái qua cái tông phái chánh pháp này từ Đức Phật Thích Ca Mâu Ni cho tới đời này luôn. Vì ngài Tuyên Hóa đã chọn nhị tổ ở xứ này rồi, cái vị nhị tổ này không có tiền tiết lộ, tại cái ngài vẫn quyết định là không muốn lộ tông tích, chưa phải lúc để ngài lộ tông tích, thầy không thể nào tiết lộ tông tích của ngài được. Đời thì chỉ nói cái vị biết á, để cho biết rằng là cái tông tích của cái phương pháp thiền tông mà chúng ta tu ở chùa này á, là phương pháp của thiền tông người Hoa. So let me reiterate for you, summarize for you, the chant technique that we're teaching you at this temple is a Chinese chant. It's not Japanese, it's not Korean, it's not Vietnamese, okay? It is Chinese. Thành nói cho quý vị biết, cái tông phái chúng ta thiền chúng ta đó là tông phái của người Hoa, không phải là của người Nhật, không phải là của người Đại Hàn, không phải là của người Việt Nam, mà của người Hoa. Any questions about that? Okay. So our meditation techniques has been taught, transmitted from patriarch to patriarch. Thành cái phương pháp thiền chúng ta tu đó được truyền từ một cái vị tổ từ đời này cho tới đời sau. It turns out, as I started by saying, there's nothing new about what we're teaching you. The technique is the same as always been. Thành thầy cái mà chúng tôi truyền lại cái vị ở chùa này đó, theo tông phái người Hoa đó, là không có gì mới hết đó. Okay. Hoàn toàn những cái phương pháp từ trước đến nay đã truyền như vậy. Okay. So this tradition dates back to over 1,000 years, if you will. Thành những cái phương pháp này được truyền lại từ hơn cả ngàn năm rồi. Why is that the case? Because it has worked so well throughout the ages. Tại vì cái phương pháp tu luyện nó rất là hiệu quả qua cái lịch sử của cái thiền tông người Trung Hoa. Okay? All right. So now you know the origin of that. So what's the purpose? Thì cái phương pháp là quý vị biết cái tông tích nó rồi. Thành là cái mục tiêu là gì? The Chinese meditation we call chant, cái thiền tông người Trung Hoa đó, mục tiêu đó, the purpose of chant is to help all of us, me included, realize our fullest potential. Cái thiền tông người Trung Hoa đó, mục tiêu thiền tông người Trung Hoa là để giúp chúng ta phát triển khả năng của mỗi cá nhân chúng ta đến tột đỉnh. Okay, that's the purpose. You can learn, progress at your own pace. Mỗi người có thể tu theo cái tốc độ hoặc theo cái trình độ là chậm hay là tùy quý vị. Okay, but if you practice chant, then the more you practice, my personal experience has been, the more I practice, the more I improve. Cá nhân thầy thấy càng ngày càng tu, càng tiến bộ. And that's what I find fascinating about the Chinese chant tradition that I'm teaching you, is because I find that I still continue to improve after all these years. Okay, thầy cảm thấy rằng mặc dù tu thiền đã khá lâu rồi, hơn 20 năm rồi, nhưng thấy vẫn còn cá nhân vẫn thấy càng tiến bộ như thường. Okay, improvement means that number one, your body becomes healthier. Tiến bộ là sao? Tiến bộ có nghĩa là cái cơ thể quý vị càng ngày nó càng khỏe ra. Okay. You cannot improve unless your body becomes healthier. Quý vị không thể nào tiến bộ trừ phi cái cơ thể quý vị nó lành mạnh, nó khỏe mạnh hơn. Okay, that's natural. Okay, I heard that someone said, Nancy said, there's a lady here who cannot sit in full lotus at home, but then she comes to the temple, she can sit in full lotus. That's wonderful. Có người mới nói ngày hôm nay có cái cô kia tuần trước mới tới, thì về nhà học về kiết già, về nhà cố gắng luyện kiết già mà ngồi không được. Ngày hôm nay lần thứ nhì tới chùa thì bỗng nhiên vào kiết già một cách dễ dàng.
It's because that's why we here. We're here to help it make it easier for you to practice meditation. Cái chùa chúng tôi mở cửa ra để giúp quý vị tu hành thiền nó dễ dàng hơn một tí hơn ở nhà. Okay, when you come to a good chan meditation place, quý vị tới một cái chỗ mà luyện thiền đàng hoàng, thì naturally it makes it easier for you to meditate. Thì quý vị tới cái môi trường như vậy thì tự động quý vị sẽ thiền một cách dễ dàng hơn là ở nhà. Okay, actually I'm very happy to hear that many of you are working hard. Thầy rất là hãnh diện khi quý vị nghe rất nhiều quý vị tu hành rất là gắt gao, rất là cố gắng. That's what it takes. Chan is about pushing yourself to the limit. Cái thiền là quý vị phải tự đẩy mình. You have to challenge yourself. Improvement can only obtain when you put in the effort and you push the envelope. Quý vị chỉ có thể tiến bộ trừ phi quý vị chịu khó và quý vị chịu cực, chịu khổ. Okay? Because if you're willing to put in the work, nếu như quý vị sẵn sàng chịu khó, chịu khổ, the more effort you put into it, the quicker you improve. Quý vị càng cố gắng chừng nào thì càng tiến bộ lẹ chừng này. And that's the nature of the chan training. Đây là cái truyền thống của thiền tông. I didn't quite understand it when I first started. Lúc thầy bắt đầu thầy không hiểu cái giá trị của đó. The more I started teaching chan 9 years ago, là 9 năm trước, sư phụ thầy sai thầy đi dạy thiền. My master, my late Chinese master, ordered me to teach chan. Ngài Tiến Hóa cách đây 9 năm Ngài ra lệnh cho thầy đi dạy. I started teaching and I realized then that the more effort you put into practicing, executing according to the instructions, the quicker you make progress. Thầy nhắc lại quý vị, thầy cái kinh nghiệm thầy thấy dạy 9 năm trời rồi, tại vì 9 năm trước Ngài Tiến Hóa ra đình thầy đi dạy. Thì thầy khám phá rằng những người học trò thầy, những ai mà chịu khó tu luyện theo lời thầy chỉ dẫn đó, thì càng chịu khó chừng nào càng tiến bộ là chừng đấy. Okay. What does progress mean? Tiến bộ nghĩa là sao? It makes you become healthier, khiến cơ thể quý vị nó khỏe mạnh hơn. Okay. The mere fact you sit in full lotus, by the way, you cross your legs, okay, or you sit there and still your mind. Quý vị chỉ bỏ thì giờ ra ngồi để mà lắng cái tâm xuống, hoặc là xếp bằng, hoặc là nhất là tốt hơn nữa vào cái kiết già đó. Okay. Then what it does is that it kicks your chi, makes your chi flow stronger. Thì quý vị ngồi yên tĩnh tâm như vậy tự động thì cái khí quý vị nó sẽ thốc mạnh lên. When the chi becomes stronger, it flows more freely throughout your body and heals your body. Cái khí nó thốc mạnh chừng nào thì tự động cái nó sẽ đi nó chữa mấy cái bệnh khắp cơ thể quý vị. Okay? That's the fundamental process of the chan. That's physically what happens. Đó là cái chuyện nó khi quý vị ngồi thiền nó xảy ra như vậy là khí nó thốc mạnh thì tự động nó sẽ chữa bệnh cho quý vị. It heals you. The healing is a natural healing process that requires no medicine, no external intervention. Đây là một phương pháp tự chữa bệnh mà không cần cái sự trợ lực bên ngoài vào. Your own chi takes care of itself. Okay? Cái khí lực tự động nó tự chữa bệnh mình đấy. Okay? And it comes with a price. Để quý vị cần trả một cái giá. Okay? Because naturally your chi flows at a certain rate. Tự động cái khí lực quý vị nó lưu chuyển trong cái người quý vị. Okay? Một cách tự nhiên.
Và nếu mà muốn chữa bệnh đó, so it actually is taking care of itself naturally. If you want to heal more, then you have to make it flow stronger. That's a process behind, that's a rationale behind it. Và nếu quý vị muốn chữa bệnh nhiều hơn thì từ đầu cái khí quý vị phải thúc, nó phải luôn chuyển, nó mạnh hơn nữa. Right? It's just like a flow of water. The stronger the flow of water, the more it will remove will clean the borders, the pipe. Okay? Giống như cái nước mà nó đẩy mạnh chừng nào thì nó càng rửa sạch, nó đẩy những cái chất cặn bã đi nhiều hơn. That's what it takes. Your illness is no different from the sediments that settle to the bottom of the river. Okay? Thì cái bệnh quý vị nó không khác gì là những cái chất cặn, chất bã mà nó đọng lại nơi cái dòng sông đó, như cái đáy sông đó. Okay? So you have this natural build-up of sediments through time. Thành trong cái thời gian từ đồng cái dòng sông từng ngày nó có nhiều chất đọng, nó nhiều hơn. Right? It's natural sedimentation process. Okay? Same thing in our body, inside your body. You have these sediments, these toxins, they are naturally depositing throughout your veins and your organs. Giống như vậy, quý vị, cái cơ thể quý vị đó thì cũng có những cái chất độc tố nó từ từ nó đọng lại trong cái mạch máu quý vị, ở trong những cái cơ quan của quý vị. You believe that or not? This is why we're dying. It's called the aging process. Bởi vậy mới gọi là lão. The aging process means that your body becomes more and more inefficient. Cái lão nghĩa là sao? Có nghĩa là cơ thể quý vị nó càng ngày nó càng yếu, nó càng ngày nó càng thiếu càng ngày nó càng mất cái khả năng của nó. Does it make sense to you? That's what aging is about. Yes or no? Okay? So the aging process, what is naturally occurring is that you have these toxins building up in your veins, in your organs. Thành cái tự động đó là cái lão này, có nghĩa là những cái độc tố nó càng ngày nó càng đọng lại trong cái mạch máu quý vị, trong những cơ quan quý vị. So far so good. And unless you do something about it, your body becomes less and less efficient, and it dies quicker. Thành quý vị phải làm gì, nếu không thì cơ thể quý vị nó càng ngày nó càng già, nó càng bệnh hoạn hơn. That's why sickness comes in. Okay? Because your organs become less and less efficient. Nên cái bệnh nó tới là tại vì những cái cơ quan quý vị, những cái tạng của quý vị nó càng ngày nó càng không làm việc hữu hiệu như lúc trước, thành bệnh nó mới tắc quái được. Illness, I repeat for you, occurs because your organs, your body is not able to function as effectively as it's supposed to. Okay? So when the process of meditation, quý vị thiền là thì quý vị thốc cái khí nó mạnh lên. So what happens when you meditate is that you make your chi flow throughout your body a lot stronger than normal. Thì mỗi lần quý vị thiền, I repeat for your sake, every single time you meditate, mỗi lần quý vị thiền, thì quý vị đang thốc cái khí đó nó mạnh hơn là thường lệ. Your chi flows throughout your body quicker, stronger than it normally does. Is it clear? That's what happens when every time you meditate. Mỗi lần quý vị thiền là quý vị đang thốc cái khí, nó lưu chuyển, nó vận chuyển trong sắp tất cả cơ thể quý vị, nó mạnh hơn như thường lệ. So it's just like the flow in a river all of a sudden becomes stronger. Giống như cái dòng sông, nước trên dòng sông, nó chảy xiết, nó mạnh hơn thường lệ. What happens is when the river flows stronger, like at springtime, when the snow on the mountain starts melting and then are channeled through the water into the rivers. Giống như trong cái mặt đất chúng ta, trên mặt đất chúng ta, trong mùa xuân thì những cái tuyết nó bắt đầu nó tan trên núi,
thì những nước đó nó chảy xuống qua những dòng sông, khiến dòng sông nó chảy mạnh hơn, chảy xiết hơn. And because of that, because of the faster speed of the water flow, the more sediments are being removed from the bottom of the river. So actually it's a cleansing process, self-cleansing process from the river, for the river. Thành ra bởi vậy cái dòng sông đó vì nước nó chảy xiết thành những cái chất cặn bã nó được đẩy đi. That's what keeps the river flowing. Otherwise, the sediment will keep on building up, and then one day the river will dry up. Okay. So naturally in your body, the same thing happens. Thành ra nhờ cái cơ thể quý vị khi mà khí nó thốc mạnh, nó cũng tương tự như vậy. Nó đẩy những cái độc tố đi ra khỏi cơ thể và những cái cơ quan của quý vị. So what happens is when your chi flows stronger throughout your body, okay, you heard of these meridian or chi channels that flow throughout your body, okay. Quý vị nghe nói bên châm cứu ta nói về những cái mạch, khí mạch đó, okay. Thì những cái khí nó chảy như vậy thì nó vận chuyển những cái qua những cái mạch, làm cho cái cơ thể quý vị nó được trục xuất những cái độc tố. So what happens is that with the stronger chi flow, the toxins are being pushed out of your veins. I repeat for you, your veins. Okay, the stronger chi will clear your veins. Thì nói quý vị nghe, cái khí mà nó mạnh như vậy thì khiến cái mạch máu quý vị nó được tẩy sạch ra. And then it pushes through your organs. Rồi nó tới những cơ quan cũng tương tự như vậy, sẽ đẩy những cái chất độc tố từ cơ quan ra. And they will push these toxins away from your organs as well. It's a very simplistic process. Thầy đang dùng một cái ví dụ rất là giản dị cho quý vị hiểu. Actually, it's more that happens than that. Would you like to hear what actually happens? Quý vị không biết chuyện gì xảy ra là không? Would you like to know? Let's see, I still have an hour, so okay. Here's actually what happens. Thiệt ra cái chuyện nó phức tạp hơn quý vị tưởng. What happens is that the chi has actually two actions. The stronger chi has two actions. Thiệt ra cái khí đó nó mạnh hơn, nó có hai cái chuyện nó xảy ra. Number one, yes, it cleanses, it pushes the toxins away from, it reduces the buildup of toxins. Đúng là nó đẩy những cái khí, những cái chất độc tố trong cái mạch máu, trong cơ quan quý vị. You know what happens to those toxins since being pushed away? What happens to the toxins? Does anyone know? Có ai biết những cái độc tố đó chuyện gì xảy ra khi nó bị đẩy như vậy không? Anyone knows? Take a guess. Where do the toxins go? Yes. They come out. How? How do they come out? They ra bằng chỗ nào? Bằng cách nào? Nghe đẩy ra, cái gan không đẩy ra luôn nữa. He says, go to the liver. Say no, liver will also be cleansed out. Anyone? You don't know? This is your own health. You don't even know? Oh my God. You know how to build bridges. You don't know how to build houses and make money. Okay? But you don't know how to heal yourself. Quý vị là có thể làm ra tiền, có thể xây được cầu cống, xây nhà, xây cửa, mà không biết làm sao mà chữa bệnh hả? Yes. Hả? Here go through your pores, hair pores. Okay? And somebody said, he stole it from me. Cô nói, chính là cái lời của con, ông cắp cái ý của con. That's correct. It goes through the hair pores. That's true. What else? How else? Một cách nào khác nữa? Yes. He says, whatever it means. Ông nói là làm như vậy. That's correct. Because it is actually expulsion through
through your bowel movements and your urine. Okay, does it make sense? These are toxins from your body. It's a natural form of expulsion. Là những cái độc tố này quý vị biết đó, thông thường là mình đi tiểu tiện với đại tiện nó bị tống ra. That's a very major form. Okay? Sometimes it's through. Actually, there are 9 orifices that the toxin can come out through. Thì ra cơ thể chúng ta có 9 cái chỗ mà những cái chất độc tố tự động nó ra. So the hair pore is one of them, one of the 9 orifices. Như cái chân lông là một trong 9 cái đó. Okay. And quý vị biết á, so for example, the tears they come out through your tears as well. By the way, the toxin also come out through your tears. Nhưng mắt nó chảy ra là một cái phương pháp độc tố nó ra. Okay. And so that's what happens. Your body naturally will expulse the toxins that it's bad for it. Nên quý vị phải nhớ rằng cơ thể quý vị nó tự động, nó có một cái hệ thống phòng vệ nó bằng cách nó khử độc, bằng cách là nó đẩy nó ra. So they push it out. So far so good. Isn't it interesting? It happens to you naturally every day, 24 hours a day, and you don't even know about it. You don't even care. Okay. Whether you're aware of it or not, it still happens. Cái gì biết nó vẫn xảy ra như vậy. And so what happens is that the stronger your chi flows, the more toxin will come out on all those orifices. Và cái khí nó càng thốc chừng nào thì càng mạnh chừng nào thì một số độc tố sẽ đẩy ra. Actually, not all the toxins are being pushed out. Sự thật là không phải tất cả những độc tố đẩy ra bằng những cái hệ thống đó không. What else happens? Does anyone know? Có ai biết chuyện gì nữa không? Actually, okay, a good part of your toxins are being zapped. It's being pulverized. Thiệt ra cái độc tố đó, một số độc tố rất là lớn đó, là nó bị tiêu tan luôn trong cơ thể quý vị. It's being zapped inside your body. It doesn't even need to be expulsed. Actually, it zaps like a laser that zaps things. Giống như trong cơ hệ thống quý vị nó có như cái điện tuyến laser vậy đó. Nó xẹt, nó phá tan hết tất cả những cái độc tố đó. Okay? And what remains of the toxins is being pushed outside of your body. And this is what happens when you meditate. Nên quý vị hiểu cái cách chữa bệnh nó xảy ra như vậy nè. When your concentration increases, khi mà cái sự chú ý quý vị nó càng ngày nó càng mạnh, it naturally increases every time you calm yourself when you relax. Cái sức chú ý quý vị nó càng ngày nó càng mạnh theo cái sự thư thản quý vị, bớt suy nghĩ từ đó vậy. The less you think, the stronger your concentration. Is it clear? This is why you meditate. Chan is that we encourage you to think less. Thiền quý vị để bớt suy nghĩ. When you think less, okay, your concentration increases. Bớt suy nghĩ thì tự động cái sự chú ý quý vị nó càng ngày nó càng mạnh. Okay? So that determines the number of thoughts in your mind determines your level of concentration, by the way. And cái thiền tông chúng ta người Hoa rất rõ ràng. So the Chinese Chan is very clear about it. The one I learned from my master is very clear. Okay? We teach you to reduce your thinking. Quý vị đang được huấn luyện để mà bớt suy nghĩ. Okay? The fewer thoughts you have in your brains when you sit and meditate. Quý vị ngồi thiền mà cái óc quý vị nó bớt suy nghĩ. Okay? Là cái sức chú tâm nó càng ngày nó càng tăng. Your fewer thoughts you have. Okay? The more chances you have to improve your concentration power. And Chan, we call it samadhi power. Cái thiền tông gọi là cái thiền định. Is it clear? So the improvement is actually tied to your level of concentration power. Cái thiền tông chúng ta luyện là nó có cái sự trình độ nó rõ ràng lắm. Sức chú tâm quý vị nó liên quan tới cái định lực của quý vị.
I repeat, as per our Chan tradition, your concentration power is proportional, directly related to your chi is your progress. Nên cái sự tiến bộ quý vị đó, và nó liên quan tới cái định lực của quý vị. Is that clear? So what happens is that when your concentration increases, thành mỗi khi mà cái sức chú ý quý vị nó mạnh, nó tự tăng trưởng, then your chi flows stronger, thành tự động cái khí quý vị nó mạnh hơn. Is that clear? Think. Eventually, I don't recommend it, but eventually you'll discover. Từ quý vị sẽ thấy, mặc dù quý vị thầy cũng dạy, quý vị cũng khuyến khích quý vị làm cái chuyện này. By the way, I repeat, I do not encourage you to do this. I'm only telling it to you because it naturally occurs. You don't have to worry about it. Okay? Thì chân dạy quý vị một cái, tiết lộ quý vị một cái mà tự động nó xảy ra mà quý vị không cần phải làm. Có những người ta làm như vậy, quý vị không cần làm. Okay? For example, if you have a cold or a flu, chẳng hạn quý vị bị cảm mạo. Anyone have that experience? All of us, right? Mỗi lần quý vị bị cảm mạo, right? What happens when you're cold and you have the cold or the flu? Usually you have a sore throat, don't you? This is why you have Theraflu, you have Nyquil, all those things, and Cepacol, and all those lozenges to help relieve your throat pains, right? Sounds familiar? It's because when you have a cold or flu, one of the major area of concentration when they build their headquarters is your throat. Okay? Thì lý do mà họ có bán những thuốc mà ngâm kẹo cho nó bớt đau cổ, cho nó này nọ đó là tại vì cái trung tâm cái tổng tham mưu của tụi bệnh gì đó, bệnh cảm á, là nó cổ cái gì đó. Thành ra thường cái cổ nó đau. That's what naturally your throat hurts. Okay? And those times, if you meditate and you focus on your throat, heat it up. Còn cái việc có nhiều người ta lúc mà cảm như vậy, ta ngồi ta thiền, ta chú ý tới cái cổ chỗ nó đau đó, thì khi mà chú ý như vậy, đang đem cái khí, cái nhiệt khí nó vào đó, thì quý vị sẽ bớt đau cổ. When you concentrate on where it hurts in your throat, it will make your throat become less irritated, less painful, and your cold and flu will pass a lot quicker. Nhiều người ta chữa bệnh cái bệnh cảm đó bằng cách là ta chú tâm vào cái chỗ đau đó để chữa bệnh cái cổ, thì cái bớt cảm lanh lẹ hơn. So that's what happens is that it's like a laser beam that you focus on that area. It will zap away all those toxins that are being built up in your throat. Tôi nói cách khác, cái tương tự như là quý vị dùng cái tia laser vậy, vì chiếu nó vào cái chỗ mà nó đang tù lại, nó đang tạo những cái độc tố trong cơ thể quý vị, nơi cái cổ đó, khiến nó đau, khiến nó sưng lên. Thì vì làm như vậy thì mình đang tiêu diệt nó. Is that clear? Is it too complicated? That's what happens. Okay? So that's why a lot of people would tend to do that. A lot of these meditation students, when they're sick, they heard it from, they heard a partial story like this, and so they would cross the legs and focus on the throat, on where it hurts. Nhiều người thiền sinh ta làm như vậy, ta học được một nửa bài là bắt đầu họ làm như vậy khi mà họ bị cảm cúm. Okay? Actually, they don't need to do that at all. Thiệt ra không cần làm như vậy. All you need to do is to meditate. Quý vị chỉ cần ngồi thiền thôi. Don't even think about this. Không cần phải suy nghĩ như vậy. Okay? All you have to do, why don't you need to think about your throat? Because the idea when you meditate is to reduce your thinking. The fewer thoughts you have, okay, the stronger your chi flow. Remember? Quý vị nhớ không? Mình mà càng thiền, mà càng bớt suy nghĩ, thì khí nó càng ngày nó càng mạnh. So what are you doing thinking about this? There's one more thought. Quý vị thấy không? Tại sao quý vị ngồi nghĩ cái cổ làm cái gì? Đó là thêm một tư tưởng nữa. Can you see that? Instead, just drop the thoughts as you see when you meditate. So this is a Chan meditation technique. Để cái thiền, phương pháp thiền. Quý vị ngồi thiền, có tư tưởng nó tới,
xả nó. All you have to do is meditate. The thought arises. Oh my God, what am I going to do for lunch today? Drop it. That's all you do. Is it clear? That's all you have to do. Thiền chỉ cần làm như vậy thôi. Tư tưởng nó tới, bất cứ tư tưởng nó tới, chụp nó, vất nó, không làm gì hết. You don't do anything. Don't react to it. Okay? Is it clear? It took me 45 minutes to bring you to this point. This is what Chan is about. Okay? 45 phút mới dạy cái vị biết cái tại sao phải làm như vậy. You see? This is why you meditate. Chan is nothing that so mystical or so profound. Cái vị đừng có hiểu lầm rằng thiền tông nó rất là huyền diệu, rất là khó hiểu. All you have to do is sit there and drop the thoughts as they arrive. Don't do anything about them. Don't think about them. Cái việc ngồi thiền là làm gì? Ngồi thiền để mà khi tư tưởng nó tới, nó khởi lên đó, nó đừng có làm gì, đừng có chạy theo nó. Don't follow the thoughts. That's all you do. Is it clear? Okay? Do not generate more thoughts upon the thoughts that naturally occurs inside of you. Trong đầu quý vị, inside your brains, these thoughts naturally arise. There's nothing you can do about it. Okay? It says, I don't like this. Oh, it hurts. Okay? Trong lúc quý vị ngồi thiền, có những tư tưởng tự động nó khởi lên, thì quý vị không thể nào tự chủ được. Nó tự động nó khởi. It's automatic. It's called automatic arisal. Am I correct? For example, this man here sits there and meditates. He says, ooh, it feels good. Okay? That's naturally arises. Tự động mình ngồi đó, mà những cơ tự nó khởi lên, sướng quá. Or, this lady here, he says, ouch, it hurts. Okay? Hoặc cái cô khác thì nói cái tư tưởng khác này, nó đau chừng. Okay? It's just a thought. It naturally arises. Okay? Don't do anything. Đừng có làm gì hết đó. That's what Chan is about. Okay? The other schools, the other Buddhist schools, the very famous schools like they say they teach you metta. Những cái phương pháp khác người ta dạy cái gì gọi là thiền từ bi quán, metta. I don't know what's a Vietnamese or in English is actually is a kindness, loving kindness, compassion, whatever they want to translate it. Okay, họ dạy cái là thiền từ bi quán, là từ quán là bi quán, thầy không biết nữa. Okay, so they would say that you sit there and you contemplate that you kind to your enemy. Hoặc khiến quý vị ngồi tưởng tượng mình tử tế với người kẻ thù của mình. You kind to your mother. Mình tử tế với mẹ mình. You kind to your wife. It's a good thing. Mình tử tế với vợ mình. Okay. And especially you kind to yourself. Mình tử tế với mình. See, you're generating all these thoughts, after thought, after thought, after thought. To us Chan people, nonsense. Cut it out, please. You don't need to help it. You don't need to make it worse for yourself. Thiền tông khi người ta hoa chúng ta tu á, là quý vị đừng có làm những chuyện như vậy, đừng làm chuyện tầm bậy nhưng mà chuyện tầm phao. Đừng có gợi thêm tư tưởng làm cái gì. Tự động quý vị ngồi không, nó biết bao nó nhảy tùm lum tự tưng. You don't have to think about anything. You sit there and you know your mind is going like this constantly, right? Why you have to add on top of it? Bởi vì thêm nó làm cái gì? So logically it doesn't make sense. Ultimately. Là cái gì không cần làm gì hết. If you sit there and do nothing, these things will get tired. How long can you jump? Same thing with your thoughts. They're going to jump for so long and then naturally say, oh, I'm so tired. Okay, I need food. So they go and take a break. That's when you have a peace and calm. Got it? Cái gì thấy không? Mấy cái tư tưởng, cái vọng tưởng cái gì giống như là con nít nó nhảy lúc nó mệt, nó mệt quá, nó phải đi ăn, nó phải cần nghỉ, nó cần đi ngủ. Thì lúc đó mình nhập định. Remember, when those thoughts get tired, that's when you enter samadhi naturally. You don't have to do anything. Just wait. All you have to do is wait. Là cái phương pháp nhập định nó giản dị như vậy đó. Cái gì cứ để I repeat for you.
You sit there, you meditate. All these thoughts arise, right? And then says, oops, when is it stop hurting? It's been 2 weeks now. Okay? Người nói cái chân vẫn đau, 2 tuần chân vẫn đau như thường. Okay, these thoughts arise naturally. Okay? Nothing you can do about it. Tự động những tư tưởng nó khởi lên thì quý vị không thể nào tự chủ nó được. Does anyone have control to your thoughts? Raise your hand. No one? Okay. See, I rest my case. There's nothing you can do about it. Tự động tư tưởng nó khởi lên thôi. And your chant technique is to do not react to those thoughts. Đừng có phản ứng. Nó nghĩ, nó nhảy kệ nó. So for example, you sit and meditate, the car drives by, you say, damn car, is it going to help your meditation? Ngồi đây mình đi xe nó chạy ngang đường ní nó la, mình la hét, mình than phiền nó cái thằng nhỏ nó ồn quá. Nó chỉ tạo thêm vọng tưởng thôi. So you refrain yourself from creating more thoughts on top of these natural occurring thoughts inside of you. That's what chant is about. Is it clear? Trong thiền không tiếng ba, cái phương pháp là như vậy. Là quý vị chỉ ngồi đó mà nhẫn những cái vọng tưởng nó khởi lên. Nhẫn tự động nó sẽ hết. If you don't do anything, they will die by themselves. Okay? Tự động những tư tưởng nó sẽ tự động nó lắng xuống, không cần làm gì. You don't have to do anything whatsoever. Nothing. It will die by itself. That's when you enter samadhi. Lúc đó tự động quý vị sẽ nhập định. Is it clear? That's what chant is. And that's what we've been practicing for the last 1500 years. Thành cái thiền tông dạy thiền sinh từ 1500 năm vừa qua nó chỉ chừng đó thôi. It's that simple. There's nothing new about it. And yet you can't do it. Mà quý vị làm không được. That's where we come in. See? We teach you how to not react to certain stimulants. Thành cái thiền tông nó còn nhiều hơn một tí. Là tại vì quý vị biết rằng mặc dù mình ngồi đó không nên có những cái phản ứng lại với những cái vọng tưởng nó khởi lên, kệ nó khởi lên. Thì quý vị làm không được. Quý vị phải cần thầy để giúp quý vị làm sao mà đối phó những cái vọng tưởng mà quý vị nó khiến, nó kích thích quý vị không có mất cái tự chủ. So what happened is that throughout the years we need now the chant teachers have to devise ways to help you learn not to react to these false thoughts. That's all there is to it. Mấy ông thầy, mấy ông thiền sư tìm những cái phương pháp để mà giúp quý vị mà không có phản ứng với những cái vọng tưởng này. So they came up with things like mantra, hoặc cầm những cái thần chú. They come up with things like hoa tổ. Các ngài thiền sư bên chánh pháp có những phương pháp chẳng hạn như là tham thoại đầu. Okay, one of the very powerful chant methods is called the Hua Tou in Chinese. The Japanese call it Kong, which is, I believe, Japanese for Gung An. Okay, Ko An. Okay, Công Án. Việt Nam là Công Án. Okay, so they come up with different things. Okay, and so the chant. Actually, now the truth be told, the chant's actually very diverse because now, over the years, these patriarchs came up with different techniques to address certain sets of problems that each of you have. Thành hiện cái thiền tông, vì tổ sư thiền tông đó, trong cái lịch sử đó đã chế ra những cái pháp, tạo những cái pháp mà giúp những cái loại vọng tưởng khác nhau. It turns out throughout the years, the last 1,000 years, 1,500 years, there's nothing new anymore. Bao nhiêu cái qua lịch sử đó, những cái phương pháp đó, không có gì mới cả. What we're teaching you today is nothing new. What my master taught me is nothing new compared to what he learned from his teachers. Okay. Thành Ngài Thiên Hóa, những phương pháp thiền tông Ngài Thiên Hóa không gì mới hết đó, nó cũng là từ những cái tổ sư đời trước thôi. Okay? It turns out they are good enough to address even our modern day people's challenges. Và những phương pháp này nó vẫn rất hiệu nghiệm cho những cái thời đại ngày hôm nay. Okay?
So far, so good. That's saying a lot of things, taking an hour to say nothing at all. Okay. Rồi nói cái gì bỏ một tiếng đồng hồ nói cho vui, chơi vui vậy thôi. Okay. But remember, the message is that push yourself. Ngày hôm nay thì xin kết thúc bằng cách thiền tông này là sao? Là quý vị phải từ cố gắng hơn một tí. Push yourself a little bit more each time you sit. Is that clear? Because when you do that, you improve. You may not see it, but all you have to do is push yourself a little bit each time. More next time, more next time. And we help you measure it, gauge it by encouraging you to sit a little bit longer each time. Thành mỗi lần quý vị tu thiền là quý vị phương pháp thiền tông chúng ta rất là giản dị, là cố gắng thêm một tí hơn lần trước nữa. Push yourself a little bit more. Okay. Thì bằng cách nào? Một phương pháp mà dễ thấy nhất là quý vị ngồi lâu hơn một tí hơn lần trước. Sit a little bit longer than the last time. Do it every day. And no time you see the big progress you're making. Mỗi ngày chỉ ngồi thêm một tí thôi. Is that clear? It takes discipline. When you do that, you will progress naturally every single day. That's what I learned. Quý vị chỉ làm như vậy thì trong tương lai quý vị sẽ thấy mình tiến bộ đều mỗi ngày. Okay? All right. That's all I have. Unless you have any questions. Thì có ai thắc mắc thêm? Nếu không thì chúng ta đi dùng trưa. If not, we invite you to go to enjoy the lunch. Okay? Thank you.